Đó, anh đi chỗ la ngang cây dừa đi ngay la là chạy cái lụm á. Bài cá nó ở chỗ đó đó. Được. Thường. Nó giải sát quả này. Kéo đi quả luôn, lúc quả luôn. Kéo tao mình kéo tao dừa cho anh lo. Mình thấy đây có bài cá nữa không biết dài sao. Wow, quá đẹp anh ơi. Vậy là đẹp rồi. Xịn dữ ta. Có cây chỗ đó. Ui, xịn quá, xịn thôi. Con có nằm da. Vậy là kinh này có đầm già nè. Đó, ôi nằm già này cũng cả ngang cỡ nằm già nãy à. Quá đã. Kia có không? Có chạy đó không? Trồng cái gì? Có đầm già này chạy chủ yếu quất con đầm già có đó cũng được. Không thấy đầm già ụp mà chài có đầm già ha. Kinh này thuộc loại dạng kinh lớn anh lại ha. Kinh Hà Lộ hai bên. Kinh này chài chỉ này, lưới này chỉ này mới bắt cá được chứ mà chài thì chỉ là bắt đâu được. Chài lưới cướp bắt mới được. Trời ơi cây. Tổng mẹ chài cái Vô cá lầu kiếm không? Thì vô trong chài cá lầu kiếm này lên. Tiếp tục chạy ra cái con kênh chài cá lầu kiếm này. Có phi, có rác nữa. Được một con có phi. Ở dưới có lỗ nào không? Đó em bé lầu kiếm nhỏ ống xanh. nhỏ chứ nữa bắt tiễn gọt không chưa gọt rồi. Mình đó đi thẳng xuống đường đó đó, thẳng xuống dưới là xong rồi đi về luôn á. Rồi tiếp tục lại cái cầu cá Lầu Kiến này. Chài cái này hổm là chài thả lên cầu là bịch luôn đúng không? Đây là này bà con cá là kiếm không biết còn đây không hay di dân đi đó. Ê con cá gì bự quá, phi cái gì bự quá đây Đình ơi, nó ché luôn rồi. Mấy con, một con cá Lầu Kiến nhỏ.
2 con cặp. Cặp cá. Ôi cá to. Cá. Vậy là cá lau kiến này ở đây còn nhỏ ở đây nè, cá nhỏ lau kiến này nhỏ ở đây nhỏ nhỏ. Vừa 3-4 con cá lau kiến nhỏ rồi không? Ha. Cá này sao bắt ra? Hả? Cá bự. Này chắc vài tháng, 2 tháng nữa nó bự. Thả máy. Về thả máy. Nuôi kiển. Bắt hơn thì cho nó con nào bắt. Thả. Cặp có phi còn máy. Nhảy đi. Được. Dưới cầu giờ chài trên cầu rồi sao? Giờ trưa nắng rồi cá nó ghìm ghìm xuống dưới rồi nên không thấy bầy, chài cái nó cũng vô. 2-3 con lên dụ rồi đó. Thôi đất ơi, nguyên một ổ lau kiến luôn. Ổ lau kiến luôn, nhỏ nhỏ. Cho về thả máy cho nuôi kiển luôn. Để về cho nó ủi rong đồ chơi. Cá này nó ủi rong dữ lắm à. Bắt không? Thôi. Thả mẹ cái đóng. Thôi vậy thả bớt thôi. Ủi vài con thôi, cho sạch máy. Lọc máy sạch lắm á. Cái máy đựng nước á, thả vô là cho lọc, đựng nước xài á. Năm 6 con lau kiến luôn. Cái này mà bự cầm tay cái đã ha. Bỏ xuống đất đi. Bỏ xuống đất xong hết thì thả, vũ là hết thì thả. Đó. Rồi, cho nó đi xuống dưới nó ở đi, mốt lớn bắt. Nó mới đẻ à. Rồi tiếp tục lên đường. Máy bơm nước vô ruộng. Ôi dính cây rồi. Hèn chi sao thấy có bầy cá đó. Nghi ngờ lắm. Rồi, lại tắm nữa. Mấy cái kênh này coi vậy chứ nếu mà người nào không quen lội xuống ngứa lắm là lại được. Nhất là vụ 3, vụ 1 đã đỡ vụ 3. Mấy chị về đó xưa đi gặm lúa rồi vụ 3 lúa. Làm lúa giò nổi một cục. Cá mà trúng cái cây rồi cái là nó chạy mất tiêu lắm luôn. Có chỗ đứng không? Cá gì bự vậy? Còn do luôn. Cái này là không thấy gì hết, chạy đại thử coi có thấy có dính cá gì không. Cái này không thấy bầy gì nổi hết.
chài không có. Cá lóc hả? Chui hang ngon à. Có hang ngon à, có hang không? Ủa, có hang hay dữ ta. Lại hay dữ ta. Dính không? Còn đi nữa hả? Cây chọt chả la. Đúng chưa? Bắt được con cá đó khen anh hay. Cá lóc kiến. Lóc kiến hả? Lóc kiến đẻ. Rồi bỏ đi lại, thả xuống đi. Quá cao kiến đẻ. Lóc kiến đẻ đây từ đây. Có trứng, Có con bắt. có trứng nữa để cho nó nở lên. Mấy thằng có vớt trứng vậy đó. Ui, vô. Bỏ nó mắc. Còn cá lóc kiến. Con cao kiến được. Ập đó, cá lóc kiến ập đó. Nhỏ xíu quá. Ảnh đó, thủ phạm đó. Phạm thả. Nhỏ quá. Bỏ lên coi coi cũng đỡ. Đậu ra, giác gì đâu không. Quay khúc đường giao lưu với đại gia đình. Đường cặp và bờ rượu. Quay ngược ánh nắng, ngược ánh nắng trời. Chó giá gì mờ gì tại gia đình thông cảm hết. Rồi mình đi xuống cái đường này chạy. Cái chỗ Bình Minh này ngon lắm mà chạy không có, là chuyến nào chạy không có, chuyến này chạy thế là sao. Thuận lợi không? Ôi giời, cá làm lum bum chứ. Không biết có cá lớn không. Có giật kịch. Xịn quá xịn. Yeah. Mấy con. Xịn quá xịn. Một con hai con gì. Đó, chỗ này đúng là chỗ này khó ăn, không thủy khó tốt mà khó ăn quá. Sau thời gian đi chài cũng trưa rồi, giờ hai anh em về. Kết quả này cũng được khá. Lao kiến nào nấy bành kỳ luôn.
Quá đã. 2 bơ luôn. Con cá này nè. Này bự nè. Nó chạy nó bự thì nó nhỏ xíu. Thả vô máy. Quá luôn cá luôn. Quá cá luôn. Kết quả này cũng quá ok. Video tới đây tạm dừng, hẹn đại gia đình vào video tiếp theo ha. Có mấy chị